Nửa đêm, trong phòng ký túc xá vang lên tiếng gõ cửa. Tôi bị tiếng động này đánh thức. Trong cơn mơ màng, tôi bực bội nghĩ, ai vậy chứ? Nửa đêm nửa hôm không ngủ lại đi gõ cái gì mà gõ? Có chuyện gì thì mai nói không được à? Cứ phải gõ cửa vào đêm hôm thế này. Tôi đã nghĩ là có người đang gõ cửa. Vừa dứt lời, tiếng động lại vang lên. Ý thức của tôi ngay lập tức trở nên tỉnh táo. Tôi đã nghe rõ rồi, tiếng động không phải phát ra từ cửa, mà hình như là từ ngoài cửa sổ. Nhưng ký túc xá của chúng tôi ở tầng 4 cơ mà. Làm sao có thể có người ở độ cao tầng 4 mà gõ cửa sổ được chứ? Nghĩ đến đây, một luồng khí lạnh chạy thẳng lên đỉnh đầu tôi. Tôi lập tức bịt miệng lại, rụt đầu vào trong chăn, sợ hãi tột độ, không dám phát ra một tiếng động nào. Bỗng nhiên, một giọng phụ nữ xa lạ vang lên từ ngoài cửa sổ. Cô bé ơi, giúp tôi mở cửa sổ với. Tôi không vào được. Tôi giật nảy mình. Sao cái thứ ở ngoài đó lại biết tên tôi? Tiểu Linh, mở cửa sổ đi. Tiểu Linh, mở cửa sổ đi. Giọng người phụ nữ đó không ngừng vang vọng trong phòng. Đến cuối cùng, tôi thậm chí còn cảm thấy như bà ta đang hét ngay bên cạnh mình. Không biết đã qua bao lâu, tiếng gõ cửa và tiếng gọi của người phụ nữ đã biến mất. Ký túc xá lại trở về vẻ yên tĩnh vốn có. Như thể mọi chuyện vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, ló đầu ra khỏi chăn nhìn một cái. Đã 2 giờ sáng. Ngay lúc này, tôi cảm thấy trên giường có gì đó chật chội. Hình như có thứ gì đó đang dính vào chân tôi. Tôi lật chăn ra, dùng đèn điện thoại chiếu vào. Chỉ thấy trong chăn là một khuôn mặt người trắng bệch, đang áp sát vào bắp chân tôi. Trên mặt nở một nụ cười kỳ dị. Mày chưa ngủ, tại sao không mở cửa sổ? Toàn thân tôi run lên không ngừng. Giây tiếp theo, tôi chỉ cảm thấy một trận choáng váng, rồi mất đi ý thức. Không biết bao lâu sau, tôi bật dậy từ trên giường. May quá, chỉ là một giấc mơ thôi. Đáng sợ thật. Tiếng thở đều đều của các bạn cùng phòng khiến trái tim đang sợ hãi của tôi bình tĩnh lại. Nghĩ lại giấc mơ vừa rồi, tôi bất giác nhìn về phía cửa sổ. Dưới ánh trăng bên ngoài, tôi thấy bạn cùng phòng Thanh Vân đang ngồi trên bệ cửa sổ. Điên rồi sao? Lỡ không cẩn thận rơi xuống thì sẽ thành một đống thịt vụn mất. Tôi lập tức nhảy xuống giường, từ từ tiến lại gần cửa sổ, nói nhỏ, Thanh Vân, cậu mau xuống đi, ở trên đó nguy hiểm lắm. Tuy nhiên, cô ấy không hề để ý đến tôi, vẫn ngồi yên bất động trên đó, như thể không nghe thấy tôi nói gì. Thanh Vân, cậu mau xuống đây. Lần này, Thanh Vân từ từ quay đầu lại, mỉm cười với tôi. Nhưng ngay sau đó, cô ấy quay lại và nhảy ra ngoài cửa sổ, nhảy thẳng xuống. Tôi ló đầu ra ngoài cửa sổ nhìn. Thanh Vân úp mặt xuống đất, rơi thẳng xuống phiến đá. Sao lại thế này? Tay chân tôi run lên không ngừng. Bỗng nhiên, Thanh Vân với một tư thế vô cùng kỳ dị ngẩng đầu lên cười với tôi, rồi miệng hơi mở, dường như đang nói, mau xuống đây chơi với tớ. Tôi bị cảnh tượng trước mắt dọa cho chết khiếp, suýt nữa thì ngã nhào xuống. Đúng lúc này, bên tai tôi vang lên tiếng gọi của bạn cùng phòng. Tiểu Linh, tỉnh lại đi. Sau đó, tôi chỉ cảm thấy một trận chóng mặt. Hình ảnh trước mắt biến mất. Khi tôi mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình đang bị 3 người bạn cùng phòng giữ chặt. Các cậu làm gì vậy? Thả tớ ra, đau quá. Dường như thấy tôi đã tỉnh, họ mới thả tôi ra. Tiểu Linh, cậu có biết vừa rồi cậu suýt nữa thì từ cửa sổ nhảy xuống không? Đúng vậy đó Tiểu Linh, vừa rồi cậu dọa bọn tớ chết khiếp. Hơn nữa miệng cậu cứ gọi tên Thanh Vân. Cậu đã mơ thấy gì vậy? Tôi cũng rất hoang mang. Từ khi có trí nhớ tới giờ, tôi chưa bao giờ bị mộng du. Thế là tôi kể lại giấc mơ vừa rồi, nhưng mọi người cũng không nhìn ra được điều gì. Thôi, trời cũng không còn sớm nữa, chúng ta ngủ trước đi. Có chuyện gì mai hãy nói. Tinh thần căng thẳng tột độ khiến tôi mất ngủ cả đêm, cứ thế thức trắng đến lúc đi học. Khi rửa mặt, tôi nhìn thấy khuôn mặt tiều tụy của mình, như thể già đi mấy tuổi. Ngay cả nếp nhăn nhỏ cũng xuất hiện. Trưa hôm đó, vốn chúng tôi đến nhà ăn của trường. Vừa ngồi xuống, Tiểu Như đã nói, tớ cảm thấy ký túc xá của chúng ta không sạch sẽ. Tiểu Linh, trước đây cậu có bị mộng du không? Không, từ nhỏ đến lớn tớ chưa bao giờ bị mộng du cả. Thế thì đúng rồi, trước đây chưa bao giờ bị mộng du, nhưng cứ đến ký túc xá này là lại bị. Không phải rất lạ sao? Còn nữa, mấy hôm trước vừa huấn luyện quân sự xong, khoảng 8 giờ tối, 3 cậu đều đi siêu thị mua đồ, còn tớ một mình về phòng. Lúc tớ đang nằm trên giường chợp mắt một lúc, vòi hoa sen trong nhà vệ sinh tự động mở. Tiểu Như vừa nói xong, Thanh Vân đột nhiên lên tiếng. Cậu nói vậy tớ mới nhớ, cũng là mấy hôm trước. Cái đêm huấn luyện quân sự đó tớ bị sốt.
đầu hơi choáng. Thế là xin nghỉ ở phòng ngủ. Trong lúc mơ màng, tớ hình như thấy có một người mặc đồ đỏ đi đi lại lại trong phòng. Nhưng phòng chúng ta làm gì có ai. Có quần áo màu đỏ đâu. Ban đầu tớ còn nghĩ là mình sốt cao quá, nên sinh ra ảo giác. Nhưng Tiểu Như vừa nói vậy tớ mới nhớ ra. Các cậu nói xem, có khi nào phòng ký túc xá của chúng ta thật sự có thứ gì đó bẩn thỉu không? Các cậu đừng nghĩ lung tung nữa. Có lẽ tất cả chỉ là trùng hợp thôi. Là do các cậu mới lên đại học chưa quen môi trường mới. Hoặc là do huấn luyện quân sự mệt quá nên các cậu sinh ra ảo giác. Các cậu xem, tớ có bị làm sao đâu. Đã là sinh viên đại học rồi mà còn ma với quỷ gì nữa. Thôi đừng nói nữa. Ăn cơm đi. Sau bữa trưa, 3 người còn lại trong phòng đều có việc riêng phải đi. Nghĩ đến giấc mơ đêm qua và những gì mọi người nói hôm nay, tôi không dám ở lại một mình trong phòng. Vì vậy, tôi đến thư viện, định ở đây hết buổi chiều, đợi 3 người kia về rồi mới về ký túc xá. Thời gian trôi thật nhanh, bất giác trời đã tối. Tôi đặt sách xuống nhìn đồng hồ. Đã hơn 8 giờ rồi. Sao thế nhỉ? Mình đọc sách từ bao giờ mà chăm chú thế? Đã đến mức quên ăn quên ngủ rồi sao? Giờ này chắc 3 người kia đã về phòng rồi. Phải về thôi. Đi một lúc, tôi đến bên một cái hồ nhỏ trong trường. Không hiểu sao, vừa nãy còn cảm thấy hơi nóng, nhưng đến đây rồi, tôi lại cảm thấy lạnh lạnh. Thế là tôi rảo bước nhanh hơn, nhưng càng đi càng thấy không ổn. Tôi nhớ tòa ký túc xá cách cái hồ này chỉ mất 1 phút đi bộ thôi. Sao đi 5 phút rồi mà vẫn chưa tới? Tôi dừng bước, nhìn kỹ xung quanh. Bên cạnh có một tấm biển ghi mấy chữ cấm bơi, và bên cạnh tấm biển là một cái hồ nhỏ. Tôi vẫn đang ở bên hồ. Không thể nào, cái hồ này chỉ nhỏ có vậy thôi. Tôi chạy lâu như vậy không thể nào vẫn còn ở đây được. Chẳng lẽ mình bị... Tôi không dám nghĩ tiếp nữa. Tôi lại bắt đầu cắm đầu chạy. Chạy một hồi lâu, nhưng trước mắt tôi vẫn là cái hồ. Tôi sắp sụp đổ đến nơi rồi. Đúng lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra một bài đăng trên mạng, nói rằng chửi thề có thể phá giải ma dắt. Thế là tôi vội vàng mở miệng chửi. Chửi bậy đến mức nào thì chửi. Sau khi chửi khoảng 5 phút, phía sau đột nhiên có người gọi tên tôi. Tiểu Linh, Tiểu Linh. Giọng nói này rất quen. Tôi nhanh chóng quay người lại. Một bóng người đứng cách tôi không xa. Là Nam Khê. Trong lòng tôi vui mừng khôn xiết. Tiểu Linh, cậu làm gì ở đây thế? Từ đằng xa tớ đã thấy cậu chửi vào không khí rồi. Bị cậu ấy hỏi vậy, tôi có chút ngượng ngùng. Không có gì. Đi thôi, cũng không còn sớm nữa, phải về ký túc xá thôi. Nói xong, tôi liền cùng Nam Khê đi về phía ký túc xá. Rất nhanh, tôi và Nam Khê đã đến dưới lầu ký túc xá. Đang chuẩn bị vào cửa thì điện thoại của tôi đột nhiên reo lên. Tôi cầm lên xem, là Tiểu Như gọi đến. Tôi bắt máy. Chưa kịp nói gì, đầu dây bên kia Tiểu Như đã nói: Tiểu Linh, bà cô của tôi ơi, cuối cùng cũng gọi được cho cậu rồi. Vừa nãy sao không liên lạc được với cậu? Tôi ngơ ngác, cậu ấy có liên lạc với tôi đâu. Điện thoại của tôi từ nay đến giờ có reo đâu. Tôi đang định mở miệng thì cậu ấy đã ngắt lời. Cậu đừng nói gì cả, nghe tớ nói trước đã. Cậu tuyệt đối đừng về ký túc xá. Ký túc xá chúng ta ở có vấn đề. Vấn đề gì? Tớ và Nam Khê đã ở dưới lâu rồi, đang chuẩn bị lên lầu đây. Nào ngờ tôi vừa nói xong, đầu dây bên kia Tiểu Như lại hét lên một tiếng. Cậu đùa cái gì vậy? Bây giờ chị Nam Khê đang ở ngay bên cạnh tớ, cả Thanh Vân cũng ở đây, chỉ thiếu mình cậu thôi. Đừng đùa nữa, mau ra cổng trường tìm bọn tớ đi. Tuyệt đối đừng về ký túc xá, ở đó nguy hiểm lắm. Nghe giọng điệu của cậu ấy không giống như đang đùa. Lúc này tôi cũng phát hiện ra điều gì đó không ổn. Tòa ký túc xá hôm nay yên tĩnh một cách lạ thường. Bình thường giờ này, trong và ngoài tòa nhà đều ồn ào náo nhiệt. Hơn nữa, trên đường chúng tôi đi, lại không hề thấy một bóng người nào. Điều này gần như là không thể. Càng nghĩ càng thấy không ổn. Tôi lén nhìn Nam Khê. Dưới ánh đèn chiếu vào, cậu ta vậy mà lại không có bóng. Sao người lại không có bóng được? Đó không phải là Nam Khê. Tôi vội vàng lùi lại mấy bước, tránh xa Nam Khê này ra. Sự khác thường của tôi ngay lập tức cũng bị Nam Khê này phát hiện. Cô ta quay người lại, nhìn tôi một cách âm u. Tiểu Linh, sao không đi nữa? Sắp đến nơi rồi, mau đi thôi. Tim tôi đập thình thịch, adrenaline tăng vọt. Tôi nhìn chằm chằm vào Nam Khê trước mặt. Bị cô phát hiện rồi sao? Nói xong câu đó, nụ cười trên mặt cô ta càng rộng hơn. Khóe miệng của cô ta nhếch thẳng đến tận mang tai. Tôi bị cảnh tượng trước mắt dọa cho chết khiếp, định quay người bỏ chạy,
nhưng hai chân lại không nghe theo sự điều khiển. Giây tiếp theo, Nam Khê trước mặt đã biến thành một người phụ nữ mặc đồ đỏ. Chỉ thấy bà ta từ từ giơ tay lên, rồi tôi cũng từ từ lơ lửng trên không. Cảm giác như có một bàn tay đang bóp chặt lấy cổ họng tôi. Thời gian trôi qua từng giây, tôi cảm thấy phổi mình sắp nổ tung. Hình ảnh trước mắt cũng dần trở nên mờ ảo. Sắp chết rồi sao? Tôi từ từ nhắm mắt lại, chờ đợi cái chết đến. Nhưng ngay giây tiếp theo, một giọng nói vang lên từ sau lưng tôi. Nghiệt xúc, còn không mau dừng tay. Tiếng nói vừa dứt, tôi cũng rơi xuống đất. Ý thức lập tức tỉnh táo trở lại. Lúc này trước mặt tôi đã có thêm một người. Người đó quay lưng về phía tôi, thân hình gù xuống, đối đầu với người phụ nữ áo đỏ kia. Mau rời khỏi đây. Lúc này tôi cũng không quan tâm người này là ai nữa, nói một tiếng cảm ơn rồi quay người bỏ chạy. Khi đến cổng trường, ngoài ba người bạn cùng phòng, còn có một người đàn ông lạ mặt. Tiểu Linh, sao bây giờ cậu mới đến? Bọn tớ đợi cậu nãy giờ rồi. Mà cậu nói cậu ở cùng Nam Khê. Chuyện đó là sao vậy? Sau đó, tôi kể lại chuyện vừa xảy ra cho mọi người nghe. Tiểu Linh, bây giờ không thể về ký túc xá được nữa. Bọn tớ vừa mới đặt một phòng ở khách sạn bên cạnh. Về đó trước rồi tính sau. Đến khách sạn, Tiểu Như chỉ vào người đàn ông bên cạnh và nói với tôi. Đây là anh Dương Vĩ. Tớ và anh ấy quen nhau trong câu lạc bộ múa ballet của trường. Anh ấy hình như biết chuyện gì đã xảy ra với ký túc xá của chúng ta. Anh ơi, anh nói đi ạ. 15 năm trước, phòng 404 mà các em đang ở, có một chị khóa trên bị bạn trai cắm sừng. Chị ấy vì quá tức giận nên đã mặc một chiếc váy đỏ rồi tự tử. 7 ngày sau, bạn trai của chị ấy chết. Sau đó, 3 người bạn cùng phòng 404 với chị ấy cũng lần lượt qua đời. Kể từ đó, sinh viên ở tầng 4 thường xuyên vào lúc nửa đêm nghe thấy tiếng phụ nữ khóc, thậm chí còn nhìn thấy một người phụ nữ mặc đồ đỏ trên hành lang. Nhưng ban giám hiệu nhà trường không tin vào những chuyện này. Năm thứ hai, họ lại sắp xếp sinh viên mới vào ở phòng 404, nhưng không lâu sau, những sinh viên mới đó cũng lần lượt qua đời. Cứ như vậy, dưới áp lực, ban giám hiệu nhà trường đã niêm phong thẳng tòa nhà ký túc xá đó và chuyển sinh viên đến tòa nhà mới xây. Nhưng sau khi thế hệ lãnh đạo đó nghỉ hưu, một nhóm lãnh đạo mới đã đến, họ cũng không tin vào những chuyện tâm linh. Hơn nữa, lúc đó trường đang trong giai đoạn mở rộng, thế là họ chỉ sửa sang lại tòa nhà ký túc xá đó một cách đơn giản rồi lại cho sinh viên vào ở. Lô lãnh đạo này đúng là ngu ngốc. Đây không phải là hại chúng ta sao? Vậy ý của anh là bất cứ ai ở phòng 404 đều sẽ lần lượt chết, dù thế nào cũng không thoát được, đúng không? Thanh Vân hoảng hốt nói. Căn phòng chìm vào im lặng trong chốc lát. Thấy chúng tôi sợ hãi, anh Dương Vĩ vội nói. Thôi được rồi. Tóm lại, bây giờ 4 em cứ ở cùng nhau, tuyệt đối không được tách ra. Tối nay anh sẽ về tìm ông hai của anh. Lúc trẻ ông từng lên núi Mao Sơn tu hành, là một đạo sĩ nổi tiếng ở địa phương. Ông ấy chắc sẽ có cách giải quyết chuyện của các em. Anh sẽ quay lại sớm nhất có thể. Hãy nhớ, tiếp theo dù các em làm bất cứ việc gì, cũng phải đi cùng nhau. Nhớ kỹ, 4 người không được tách ra. Còn nữa, buổi tối bất kể ai gọi các em, tuyệt đối không được quay đầu lại. Nói xong, anh Dương Vĩ liền rời đi. Sau khi anh Dương Vĩ đi, chúng tôi đi ngủ. Trải qua 2 đêm kinh hoàng, tôi đã quá mệt mỏi, rất nhanh đã chìm vào giấc ngủ. Không biết đã ngủ bao lâu, tôi dường như nghe thấy có người gọi tên mình, còn liên tục lay người tôi. Tôi từ từ mở mắt ra xem. Là Tiểu Như đang lay tôi. Tiểu Như, tớ đang ngủ ngon mà, cậu đánh thức tớ làm gì? Đừng ngủ nữa, tớ vừa dậy định đi vệ sinh thì phát hiện Nam Khê và Thanh Vân biến mất rồi. Tớ gọi cho hai người họ cũng không được. Nghe lời Tiểu Như, tôi lập tức ngồi bật dậy. Tiểu Linh, cậu nói xem có phải con má nữa ở phòng 404 đến rồi không? Nó đã bắt Nam Khê và Thanh Vân đi rồi. Hay là hai người họ chỉ ra ngoài ăn khuya thôi? Làm sao có thế? Ăn khuya thì cũng phải nghe điện thoại chứ. Hơn nữa, anh Dương Vi đã nói, 4 chúng ta không được tách ra mà. Hay là chúng ta gọi cho anh Dương Vĩ trước đi. Nói xong, tôi liền lấy điện thoại gọi cho anh Dương Vĩ. Nhưng đầu dây bên kia không có người nhấc máy. Liên tiếp mấy lần đều như vậy. Nam Khê và Thanh Vân mất tích. Anh Dương Vĩ không nghe điện thoại. Biết đâu tiếp theo sẽ đến lượt hai chúng ta. Hai chúng ta chắc chắn không đối phó được đâu. Tiểu Linh, hay là chúng ta đến thẳng chùa đi. Ở đó toàn là tượng Phật, dương khí mạnh, chúng ta tạm thời ở đó. Con ma đó chắc sẽ không vào được. Nghe đề nghị của Tiểu Như, tôi thấy cũng có lý. Con ma đó có lộng hành đến mấy, cũng không thể nào dám xông thẳng vào chùa hại chúng ta được. Bây giờ là hơn 2 giờ sáng. Trên đường ngoài tôi và Tiểu Như không thấy một bóng người nào khác. Đi được một lát, có lẽ do tôi đi hơi nhanh, Tiểu Như bị tôi bỏ lại phía sau. Tiểu Linh,
Cậu đợi tớ với. Cậu nhanh lên đi. Nói rồi, tôi định quay đầu lại xem có chuyện gì. Nhưng lời của anh Dương Vĩ ngay lập tức lóe lên trong đầu tôi. Nếu nửa đêm có người gọi các em từ phía sau, tuyệt đối đừng quay đầu lại. Nghĩ đến đây, tôi không quay người lại nữa, mà nói vọng ra, vậy cậu nhanh lên đi. Tớ đứng đây đợi cậu. Ui, Tiểu Linh, chân tớ bị trẹo rồi, cậu qua đây xem giúp tớ với. Đau quá, cậu qua xem có bị sưng không? Nó đang lừa mình quay lại. Nghĩ đến đây, cơ thể tôi bất giác rùng mình một cái. Chẳng lẽ đó thật sự không phải Tiểu Như? Tôi vẫn đứng yên tại chỗ rồi nói tiếp, Tiểu Như, cậu tự đi đến trước mặt tớ đi, tớ sẽ xem giúp cậu. Vừa dứt lời, sau lưng lại vang lên giọng của Tiểu Như. Tiểu Linh, chân tớ đau quá không đi được. Cậu quay đầu lại xem đi mà. Lần này, tôi gần như có thể chắc chắn, người phía sau tuyệt đối không phải Tiểu Như. Thế là tôi tăng tốc, cứ thế chạy thẳng về phía trước. Tiểu Linh, cậu đừng đi mà. Tớ sợ lắm, Tiểu Linh. Đừng đi, Tiểu Linh. Đừng đi. Tiểu Như ở phía sau cứ liên tục gọi tên tôi. Về sau, giọng nói đó lại biến thành giọng của Thanh Vân. Rồi sau đó lại biến thành giọng của Nam Khê. Tôi không dám quay đầu lại, bắt đầu liều mạng chạy về hướng ngôi chùa. Nhưng giọng nói đó vẫn cứ quẩn quanh bên tôi. Tiểu Linh, Tiểu Linh, Tiểu Linh, đợi tớ với, Tiểu Linh, đợi tớ với. Nghe những tiếng gọi liên hồi, đầu tôi ngày càng đau. Rất nhanh liền mất đi ý thức. Khi tôi mở mắt ra lần nữa, thì thấy ba người Nam Khê đang đè tôi xuống. Thấy tôi tỉnh lại, Nam Khê nói, cậu vừa bị mộng du đấy, biết không? Cậu suýt nữa thì nhảy từ cửa sổ xuống rồi. khoan đã, sao lại giống hệt tình tiết trong mơ vậy? Nghĩ đến đây, tôi vội vàng hỏi, Tiểu Như, có phải cậu ở trong câu lạc bộ múa ba lê quen một đàn anh tên Dương Vĩ không? Tiểu Linh, cậu nói gì vậy? Tôi có tham gia câu lạc bộ múa ba lê nào đâu. Càng không quen ai tên Dương Vĩ cả. Tiểu Linh, cậu không sao chứ? Hay là đến bệnh viện xem sao đi? Không, không có gì. Chắc là do huấn luyện quân sự mệt quá thôi. Nghỉ ngơi một chút là được rồi. Sau khi về giường, tôi không ngừng hồi tưởng lại mọi chuyện đã xảy ra. Chẳng lẽ thật sự là một giấc mơ sao? Nhưng nó thật quá rồi. Đúng lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra một chuyện. Lúc con ma áo đỏ suýt nữa bóp chết tôi, có một bà lão đã cứu tôi. Lúc đó tôi đã thấy hơi quen, nhưng vì quá sợ hãi nên đã bỏ chạy luôn. Bây giờ nghĩ lại, đó chắc là bà nội của tôi. Là bà nội đã cứu tôi. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng gọi điện cho bố, muốn hỏi xem bà nội thế nào, nhưng gọi mãi không ai nghe máy. Chắc là muộn quá rồi, mọi người đều ngủ say cả rồi, mai gọi hỏi vậy. Ngày hôm sau, tôi chưa kịp dậy đã bị điện thoại đánh thức. Tôi xem qua, là bố gọi đến. Tiểu Linh, con về nhà một chuyến đi. Bà nội con tối qua đời rồi. Nghe lời bố nói, tôi lập tức thất thần. Tiểu Linh, đừng quá đau lòng. Bà ra đi thanh thản, không phải chịu đau đớn. Con mau đặt vé về đi. Cúp máy xong, tôi vô cùng đau buồn, vội vàng đặt vé tàu về nhà qua điện thoại. Vé là 9 giờ tối. Cả ngày hôm đó tôi chỉ ở trong ký túc xá. Ngoài việc nhớ bà, tôi còn nghĩ lại chuyện xảy ra đêm qua. Bà mất từ tối qua, sao bà lại đến cứu mình được? Xem ra tối qua thật sự là mộng du rồi. Đến 8 giờ tối, tôi mang hành lý chuẩn bị ra ga tàu. Nhưng vừa ra khỏi tòa nhà ký túc xá, sau lưng liền nghe thấy giọng của Nam Khê. Tiểu Linh, sao cậu không cầm điện thoại mà đã đi rồi? Nghe nói không cầm điện thoại, tôi theo phản xạ quay người lại. Nhưng giây tiếp theo, Nam Khê nở một nụ cười rùng rợn. Rồi cậu ta từ từ biến thành con ma áo đỏ đó. Cuối cùng mày cũng quay đầu lại rồi. Hôm qua, nếu không phải vì mụ già thối tha đó, thì mày đã chết rồi. Bà nội tôi sao rồi? Mày đúng là có một người bà tốt. Chết rồi mà còn đến bảo vệ mày. Nhưng mày sẽ không bao giờ gặp lại bà ta nữa đâu. Bà ta đã bị tao đánh cho hồn bay phách tán rồi. Để xem hôm nay còn ai cứu được mày. Giây tiếp theo, con ma áo đỏ lại giơ tay lên. Tôi lại bị nhấc bổng lên không trung. Chẳng mấy chốc tôi đã không thở được nữa. Thời gian trôi qua từng chút một. Tôi nhanh chóng mất đi ý thức.